Đấy, xem nó còn cấn cái gì. Bây giờ rút tách rời hẳn hai cái chân này ra, nhìn xem những cái gì nó còn đang liên quan đến nhau. Đấy, mắc cái gì đấy? Mắc hai cái này không? Thì bây giờ làm kiểu gì để gỡ nó ra? Nào, ở đấy đâu? Nhìn xem nó mắc cái gì đây này, đưa đi đưa lại nhìn xem nó mắc cái gì.